Ngày 16 tháng 10, tờ Financial Times đưa tin Trung Quốc bí mật thử nghiệm tên lửa siêu thanh vào tháng 8. Bộ Ngoại giao Trung Quốc mới đây đã lên tiếng phủ nhận thông tin này. Vậy thứ mà Trung Quốc đã thử nghiệm là gì? Dù là đại kình địch số 1 thế giới nhưng cũng là đối tác kinh tế hàng đầu, Trung Quốc mới đây bày tỏ hy vọng được hợp tác với Mỹ trong nhiều lĩnh vực. Liên quan đến Đài Loan, bất chấp mọi lời cảnh báo đáng sợ từ Trung Quốc, Litva mong muốn có những hợp tác cùng có lợi với Đài Loan. Theo khảo sát, hơn 70% người Đài Loan cho rằng hòn đảo không thuộc Trung Quốc. Trong khi đó, Trung Quốc công bố video về rừng xe tăng chiến đấu cho chiến trường tương lai ở Đài Loan. Thêm dầu vào lửa, tổ chức tư vấn của Úc kêu gọi G20 họp khẩn cấp về việc bảo vệ Đài Loan. Các thông tin đáng chú ý khác. Nguyên nhân nào khiến nền kinh tế Trung Quốc tăng trưởng ì ạch trong quý 3 năm 2021? Indonesia và Malaysia bày tỏ quan ngại kế hoạch đặt tàu ngầm hạt nhân của AUKUS. Lãnh đạo quân sự Myanmar lần đầu tiên lên tiếng xác nhận không mời họp thượng đỉnh của ASEAN. Úc, Singapore sắp nối lại bong bóng du lịch. Những thông tin này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong FBNC Thế giới hôm nay. Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết vào hôm thứ Hai, nước này đã thử nghiệm một phương tiện vũ trụ vào tháng 7, không phải là một tên lửa siêu thanh có khả năng hạt nhân như tờ Financial Times đưa tin. Vào ngày 16 tháng 10, tờ Financial Times dẫn 5 nguồn tin cho rằng vào tháng 8, Trung Quốc đã thử nghiệm một tên lửa siêu thanh có khả năng mang đầu đạn hạt nhân bay vòng quanh trái đất ở quỹ đạo thấp trước khi lao xuống mục tiêu, và động thái này đã khiến cho tình báo Mỹ bất ngờ. Đó không phải là một vụ thử tên lửa mà chỉ là một cuộc thử nghiệm định kỳ đối với một phương tiện vũ trụ để xác minh công nghệ về khả năng tái sử dụng của chúng. Theo ông Triệu, thử nghiệm này là cần thiết để giảm chi phí sử dụng tàu vũ trụ, mang lại một cách thức thuận tiện và hợp lý cho thế giới trong việc sử dụng không gian cho các mục đích hòa bình. Mỹ đang theo dõi sát sao chương trình hiện đại hóa quân đội của Trung Quốc để đánh giá những rủi ro có thể xảy ra. Bộ trưởng Công nghiệp Trung Quốc cho biết vào hôm thứ Hai rằng nước này hy vọng các công ty Mỹ sẽ tăng cường hợp tác với Trung Quốc trong các lĩnh vực như xe năng lượng mới, công nghệ sinh học và công nghệ thông tin và truyền thông thế hệ mới. Theo một tuyên bố được đăng trên tài khoản WeChat chính thức của Bộ Công nghiệp và Công nghệ Thông tin Trung Quốc, tại một cuộc họp trực tuyến với Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Mỹ và Trung Quốc, Bộ trưởng Xiao Yaqing cho biết nước này hy vọng được hợp tác với các công ty Mỹ trong các lĩnh vực như xe năng lượng mới, công nghệ sinh học và công nghệ thông tin truyền thông thế hệ mới. Ông Xiao nói rằng các công ty Mỹ và Trung Quốc phụ thuộc lẫn nhau trong chuỗi công nghiệp toàn cầu và ông hoan nghênh các công ty Mỹ mở rộng đầu tư vào Trung Quốc. Thưa quý vị, tại Litva mới đây, ông Matas Mandekis, người đứng đầu nhóm hữu nghị Đài Loan trong Quốc hội cho biết ông có kế hoạch tổ chức một phái đoàn bao gồm các nghị sĩ cầm quyền và đối lập đến thăm Đài Loan và tìm hiểu cách hai bên có thể hợp tác và tạo ra các hợp tác cùng có lợi cho cả hai. Mới đây, ông Matas Mandekis, người đứng đầu nhóm hữu nghị Đài Loan trong Quốc hội Litva cho biết ông muốn có một phái đoàn hùng hậu trong chuyến thăm đầu tiên đến Đài Loan và ông đang làm việc với những người có cùng hoặc thậm chí là khác quan điểm với ông để chứng minh rằng Litva và Đài Loan có thể hợp tác được trong nhiều lĩnh vực với sự sáng tạo đến mức nào. Ông đưa ra bình luận này khi được phóng viên hỏi về chuyến thăm Đài Loan dự kiến là vào tháng 12 sắp tới, bao gồm 6 nhà lập pháp của Litva. Chuyến thăm dựa trên lời mời từ nhà lập pháp Chiu Ji-wei thuộc Đảng Dân Chủ Tiến bộ cầm quyền ở Đài Loan. Vào ngày 23 tháng 8, ông Chiu, trưởng nhóm hữu nghị các quốc gia vùng Baltic tại Viện Lập pháp Đài Loan, đã gửi lời mời đến một số nghị sĩ, bao gồm Chủ tịch Quốc hội, đến thăm Đài Loan ngay khi tình hình dịch Covid-19 tại hòn đảo được cải thiện. Chuyến đi dự kiến diễn ra trong bối cảnh Litva đang phải đối mặt với áp lực gia tăng từ Bắc Kinh sau khi cho phép Đài Loan mở văn phòng đại diện Đài Loan. Điều này đã khiến cho chính quyền ông Tập Cận Bình cho rằng Litva vi phạm chính sách một Trung Quốc. Theo kết quả từ cuộc khảo sát do Hiệp hội Giao lưu Tinh hoa châu Á-Thái Bình Dương, có đến 70,6% số người được hỏi đồng ý với tuyên bố của nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn rằng Trung Hoa Dân Quốc ROC và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa không phụ thuộc lẫn nhau. Theo một cuộc khảo sát do Hiệp hội Giao lưu Tinh hoa châu Á-Thái Bình Dương thực hiện, có 70,6% số người được hỏi đồng ý với tuyên bố của nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn rằng hòn đảo này và Trung Quốc không phụ thuộc lẫn nhau. 47,7% người hài lòng với chính sách của bà Thái đối với Trung Quốc, đồng thời có 24,3% không hài lòng và 28% không bày tỏ ý kiến.
Cuộc khảo sát này diễn ra sau bài phát biểu của nhà lãnh đạo Thái Anh Văn nhân ngày thành lập hòn đảo 10 tháng 10. Trong đó, bà Thái đã đưa ra 4 cam kết hướng dẫn cách tiếp cận của chính quyền Đài Loan đối với các mối quan hệ xuyên eo biển. Trong đó bao gồm cam kết về một hệ thống hiến pháp tự do và dân chủ, Trung Hoa Dân Quốc và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa không nên phụ thuộc vào nhau, chống lại sự thôn tính hoặc xâm phạm chủ quyền, và cuối cùng là tương lai của Đài Loan phải được quyết định phù hợp với ý nguyện của người dân. Trong đó, cam kết thứ hai gây ra nhiều tranh cãi nhất. Các nhà phê bình coi đây là một nỗ lực nhằm chia cắt hoàn toàn Đài Loan và Trung Quốc. Sau bài phát biểu của bà Thái, Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc đã lên tiếng chỉ trích gay gắt, nói rằng nhà lãnh đạo Đài Loan đã ủng hộ các lực lượng Đài Loan đòi độc lập. Vừa qua, CCTV7, kênh truyền hình về quân sự quốc phòng của Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc, đã công bố một đoạn video về một con tàu chở hàng khổng lồ, trong đó chứa đầy đủ các loại xe tăng chiến đấu và các loại vũ khí khác, được cho là để phục vụ cho chiến trường tương lai ở Đài Loan. CCTV7, kênh truyền hình về quân sự quốc phòng của Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc mới đây đã công bố một đoạn video bên trong con tàu chở hàng Zhonghuo Fuxing, trong đó có rất nhiều xe tăng và các loại xe chiến đấu khác. Vào tháng 8 năm nay, có một số báo cáo cho rằng Trung Quốc đang có kế hoạch mở rộng các tàu chở hàng khổng lồ để tăng cường khả năng tiến hành một cuộc tấn công đổ bộ vào Đài Loan. Những con tàu này được thiết kế để vận chuyển các loại hàng hóa có bánh như xe ô tô, rơ moóc và toa tàu hỏa. Đoạn video mở đầu với các cảnh phi hành đoàn hướng dẫn hàng chục xe tăng và xe tấn công đổ bộ vào hầm của con tàu. Người dẫn chương trình nói rằng các binh sĩ thuộc tập đoàn quân 81 của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã sắp xếp các phương tiện lên tàu và vận chuyển chúng đến cảng mục tiêu. Theo công ty theo dõi vận chuyển Vessel Finder, con tàu khởi hành từ thị trấn Tân Hoàng Đảo, tỉnh Hà Bắc vào lúc 18 giờ 41 phút ngày 14 tháng 10 và đến cảng Thiên Tân vào lúc 9 giờ 08 phút sáng vào ngày hôm sau. Mục đích của việc này là nhằm nâng cao khả năng điều động binh lính PLA đến một chiến trường trong tương lai. Mới đây, người đứng đầu một tổ chức tư vấn nổi tiếng của Úc đăng một bài báo kêu gọi sự răn đe mạnh mẽ hơn, cho rằng cách duy nhất để ngăn chặn một cuộc chiến tranh đối với Đài Loan là thay đổi cách tính toán rủi ro và chi phí để bắt đầu một cuộc xung đột của Trung Quốc, đồng thời kêu gọi G20 họp khẩn cấp để đưa ra cam kết rõ ràng đối với an ninh của Đài Loan. Trong một bài báo được xuất bản bởi Viện Chính sách Chiến lược Úc ASBI, giám đốc điều hành của tổ chức này, ông Peter Jennings, đã kêu gọi G20 tổ chức một cuộc họp khẩn cấp để đề ra cam kết rõ ràng đối với hòa bình an ninh của Đài Loan. Ông Jennings mô tả, nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình là một nhà lãnh đạo chấp nhận rủi ro thành công. Ông Tập chấp nhận thực hiện các hành động đơn phương để mở rộng lãnh thổ ở Biển Đông, đàn áp Hồng Kông và tấn công mặn trên toàn cầu. Ông Jennings cho rằng những chiến thắng dễ dàng này khích lệ ông Tập, khiến ông đặt ra mục tiêu chiếm luôn Đài Loan. Các cuộc xâm nhập gần đây của Trung Quốc vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, cùng với những hành động khác được cho là để ông Tập kiểm tra xem Trung Quốc làm được đến đâu thì đối phương mới có động thái đáp trả. Do đó, ông Jennings nói rằng cách tốt nhất để giữ hòa bình ở eo biển Đài Loan là thuyết phục ông Tập rằng việc chiếm lấy Đài Loan sẽ là một bước đi quá mạo hiểm. Người đứng đầu ASBI cũng kêu gọi Úc nên trao đổi thông tin tình báo với Đài Loan. Thưa quý vị, vừa qua Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị có cuộc điện đàm với người đồng cấp Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud, trong đó thảo luận về mối quan hệ và hợp tác song phương. Trong cuộc điện đàm, ông Vương Nghị cho rằng đối mặt với tình hình quốc tế khó lường hiện nay, Trung Quốc và Saudi Arabia cần duy trì liên lạc chiến lược chặt chẽ, vốn là bộ phận không thể tách rời trong quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai quốc gia. Trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết Bắc Kinh luôn ưu tiên quan hệ với Saudi Arabia trong chính sách ngoại giao ở Trung Đông, sẵn sàng trở thành một người bạn và một đối tác tốt, ổn định và đáng tin cậy, đồng thời mong muốn cùng với Saudi Arabia thúc đẩy mối quan hệ song phương lên một tầm cao mới. Ông Vương Nghị khẳng định Bắc Kinh luôn ủng hộ người bạn Trung Đông này trong công cuộc bảo vệ chủ quyền quốc gia, an ninh và ổn định, đồng thời kiên quyết phản đối mọi hành vi can thiệp vào các công việc nội bộ của Saudi Arabia. Về phần mình, Ngoại trưởng Faisal khẳng định mối quan hệ Saudi Arabia-Trung Quốc có vai trò hết sức quan trọng và đang phát triển rất tốt đẹp. Nước này coi Bắc Kinh là một đối tác chiến lược thực sự đáng tin cậy và sẵn sàng phối hợp làm sâu sắc hơn hợp tác song phương toàn diện trong nhiều lĩnh vực. Theo dữ liệu từ chính phủ, nền kinh tế Trung Quốc tăng trưởng với tốc độ chậm nhất trong một năm trong quý thứ ba. Nguyên nhân là do bị ảnh hưởng bởi tình trạng thiếu điện, tắc nghẽn nguồn cung và bùng phát Covid-19 làm gia tăng sức nóng đối với các nhà hoạch định chính sách trong bối cảnh sự thiếu ổn định của khu vực bất động sản gia tăng.
Dữ liệu công bố ngày 18 tháng 10 cho thấy tổng sản phẩm quốc nội GDP của Trung Quốc chỉ tăng 4,9% trong quý 3, mức tăng trưởng thấp nhất kể từ quý 3 năm 2020. Phát ngôn viên Cục Thống kê Quốc gia NBS Trung Quốc Fu Linhui cho biết tăng trưởng GDP thấp của Trung Quốc diễn ra trong bối cảnh những bất ổn quốc tế đang gia tăng và sự phục hồi kinh tế trong nước vẫn chưa ổn định. Nền kinh tế lớn thứ hai thế giới đang phải đối mặt với một số thách thức lớn, bao gồm cuộc khủng hoảng nợ của China Evergrande Group, tình trạng thiếu điện, tắc nghẽn nguồn cung và bùng phát COVID-19. Theo Reuters, Trung Quốc đang soạn thảo một dự luật để trừng phạt các bậc phụ huynh nếu con cái của họ có hành vi xấu hoặc rất xấu. Đây được xem là bước tiếp theo trong quá trình điều chỉnh hành vi của thanh thiếu niên ở nước này. Theo Reuters, Quốc hội Trung Quốc sẽ xem xét việc thông qua luật xử phạt các bậc cha mẹ nếu con cái của họ có hành vi xấu, rất xấu hoặc phạm tội. Trong dự thảo luật khuyến khích giáo dục gia đình của Trung Quốc, người giám hộ sẽ bị khiển trách và phải tham gia các chương trình hướng dẫn giáo dục gia đình nếu các công tố viên nhận thấy những đứa trẻ do họ chăm sóc có hành vi xấu hoặc tội phạm. Theo ông Tăng Thiết Vĩ, người phát ngôn của Ủy ban các vấn đề lập pháp thuộc Quốc hội Trung Quốc, có nhiều lý do khiến trẻ vị thành niên có hành vi sai trái và việc thiếu hoặc giáo dục gia đình không phù hợp là nguyên nhân chính. Dự thảo luật khuyến khích giáo dục gia đình sẽ được xem xét tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội Trung Quốc vào tuần này. Dự thảo luật cũng kêu gọi các bậc cha mẹ sắp xếp thời gian cho con cái họ nghỉ ngơi, vui chơi và tập thể dục. Sau khi có thông tin tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Úc sẽ được đóng tại Mỹ, mới đây Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia cho biết họ vẫn rất lo ngại về sự chia rẽ mà thỏa thuận quốc phòng ba bên giữa Úc, Vương quốc Anh và Mỹ AUKUS mang lại cho khu vực. Vào tháng 9 vừa qua, Bộ Quốc phòng Úc thông báo Hải quân nước này dự định sở hữu ít nhất 8 tàu ngầm hạt nhân thông qua sự hỗ trợ của Mỹ và Anh trong khuôn khổ thỏa thuận ba bên có tên gọi tắt là AUKUS. Phía Úc cho rằng đây là các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân, khác với việc họ sở hữu vũ khí hạt nhân, và khẳng định nước này luôn tuân thủ các hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân. Trong cuộc họp báo vào ngày 18 tháng 10, hai bộ trưởng ngoại giao của Indonesia và Malaysia cho biết cả hai nước đều chia sẻ lo ngại chung về thỏa thuận AUKUS. Chúng tôi có quan điểm đồng thuận về vấn đề mới nhất trong khu vực liên quan tới việc một quốc gia láng giềng của chúng tôi đang chuẩn bị mua các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Mặc dù quốc gia đó không sở hữu vũ khí hạt nhân, chúng tôi vẫn thấy quan ngại. Trong tháng 9 vừa qua, Indonesia từng nêu quan ngại cho rằng AUKUS có thể châm ngòi cuộc đua vũ trang trong khu vực. Úc, Mỹ và Anh cùng ký AUKUS trong bối cảnh căng thẳng leo thang tại Biển Đông và Biển Hoa Đông. Vào ngày 18 tháng 10, trong một phát biểu trên truyền hình, lãnh đạo chính quyền quân sự Myanmar Min Aung Hlaing đã bảo vệ các hành động của chính quyền trong kế hoạch hòa bình khu vực, đồng thời khẳng định chính quyền quân quản đang tìm cách lập lại trật tự. Theo ông Min Aung Hlaing, một số điều mà đặc phái viên của ASEAN về Myanmar yêu cầu là không thể đàm phán, đồng thời hối thúc khối lưu ý về các phe đối lập đang gây ra bạo lực tại nước này. Thống tướng Myanmar Min Aung Hlaing trong một bài phát biểu trên truyền hình đã nhắc lại tiến trình 5 bước của chính quyền quân sự Myanmar nhằm khôi phục dân chủ. Đây là phát biểu đầu tiên của ông Min Aung Hlaing kể từ khi ASEAN nhất trí loại ông ra khỏi hội nghị thượng đỉnh sắp tới của Hiệp hội vì cho rằng chính quyền quân sự của ông không đạt được tiến bộ như trong lộ trình hòa bình đã nhất trí với ASEAN. Trước đó, thì ngày 16 tháng 10, Brunei hiện giữ vai trò chủ tịch luân phiên của ASEAN cho biết Hiệp hội sẽ mời một đại diện phi chính trị của Myanmar tham dự hội nghị thượng đỉnh sắp tới của các nhà lãnh đạo ASEAN vào cuối tháng 10, đồng nghĩa với việc loại trừ sự tham gia của Thống tướng Min Aung Hlaing. Vào ngày 18 tháng 10, Ngoại trưởng Latvia Edgars Rinkēvičs kêu gọi Liên minh châu Âu EU ra biện pháp trừng phạt hãng hàng không quốc gia Belarus. Theo ông Rinkēvičs, EU cần tiến hành thêm các biện pháp trừng phạt kinh tế với Belarus để gia tăng áp lực lên chính quyền của Tổng thống Alexander Lukashenko. Các biện pháp này nhằm đáp trả lại việc trong thời gian gần đây, hàng nghìn người tị nạn từ Belarus đến biên giới của Ba Lan, Litva và Latvia và buộc các quốc gia này phải ban bố tình trạng khẩn cấp ở biên giới. Ngoại trưởng Latvia Edgars Rinkēvičs mới đây đã kêu gọi Liên minh châu Âu EU trừng phạt hãng hàng không quốc gia Belavia của Belarus và ông Rinkēvičs hy vọng rằng biện pháp này sẽ được thảo luận trong cuộc họp Ngoại trưởng EU tại Luxembourg sắp tới. Tôi tin rằng chúng ta cần phải áp đặt các biện pháp trừng phạt Belavia một cách mạnh mẽ khiến họ không thể nhận được bất kỳ sự hỗ trợ nào. Vào đầu tháng này, thì Latvia đã bắt đầu dựng hàng rào thép gai dọc biên giới với Belarus, có tổng chiều dài là 157 km. Hợp đồng xây dựng đã được Bộ Nội vụ Latvia trao cho một công ty địa phương và sẽ hoàn thành chậm nhất vào năm 2024. Chính phủ Lithuania và Latvia cho rằng chính quyền Belarus đã tổ chức di cư bất hợp pháp cho những người dân từ Iraq và các quốc gia Trung Đông khác đến lãnh thổ của họ, nhằm gây mất ổn định xã hội tại các quốc gia trong EU.
Theo truyền thông nhà nước Triều Tiên đưa tin, nước này hôm 17 tháng 10 vừa qua đã tổ chức lễ kỷ niệm 95 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên yêu nước Liên minh Down with Imperialism, DIU. Video do hãng tin Reuters đăng tải ghi lại hình ảnh thanh niên, sinh viên Triều Tiên đã tham gia một bữa tiệc khiêu vũ trên nền nhạc của các bài hát Glory to Our Great Party và We Will Defend General Kim Jong-un with Our Lives. DIU được thành lập bởi người sáng lập đất nước Kim Nhật Thành vào ngày 17 tháng 10 năm 1926. Đây là tổ chức cách mạng thanh niên đầu tiên ở Triều Tiên mang lý tưởng độc lập, bảo vệ chủ quyền, chống lại chủ nghĩa đế quốc. Mới đây, Bộ trưởng Y tế Úc Greg Hunt cho biết chương trình du lịch không kiểm dịch cho du khách đến từ đảo Nam của New Zealand sẽ bắt đầu khôi phục vào ngày 20 tháng 10 tới. Úc cũng đang thảo luận với Singapore về việc mở lại tuyến đi lại giữa hai nước đối với những người đã được tiêm chủng đầy đủ. Tổng số ca mắc COVID-19 của Úc kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng phát đến nay là 143.000 ca và 1.530 ca tử vong, thấp hơn nhiều so với những quốc gia khác. Kế hoạch này được đưa ra trong bối cảnh nhiều quốc gia trên thế giới cũng đang dần dần dỡ bỏ các hạn chế đi lại. Vào hôm thứ Sáu, Mỹ cho biết họ sẽ mở cửa biên giới cho người nước ngoài được tiêm chủng vào ngày 8 tháng 11 sắp tới. Sau khi vừa được Tòa án Hình sự Quốc tế phán quyết trắng án và trở về nước sau một thập kỷ, thì mới đây, cựu Tổng thống bờ biển Nga Laurent Gbagbo đã tuyên bố thành lập đảng mới, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục hoạt động chính trị cho đến khi qua đời. Vào cuối tuần qua, Đảng Nhân dân Châu Phi bờ biển Nga PPACI do cựu Tổng thống bờ biển Nga Laurent Gbagbo mới thành lập, đã tổ chức đại hội đầu tiên ở thủ đô thương mại Abidjan, bờ biển Nga, với sự tham gia của hàng ngàn người. Cũng xuất hiện tại sự kiện, ông Gbagbo, 76 tuổi, đang có bài phát biểu kéo dài 1 tiếng đồng hồ giữa tiếng reo hò ủng hộ. Chúng ta sẽ cùng nhau đi trên con đường này. Tại sao tôi lại nói điều này? Có rất nhiều suy đoán được đặt ra khi tôi được tự do. Nhiều nhất là Gbagbo sẽ không làm chính trị nữa. Tôi xin nhắc lại, tôi sẽ làm chính trị đến cuối đời. Việc thành lập đảng mới đã làm dấy lên không ít suy đoán cho rằng ông Gbagbo có dự định tranh cử tổng thống bờ biển Nga vào năm 2025. Song ông Gbagbo đã từ chối đưa ra câu trả lời cụ thể cho câu hỏi này. Ông Gbagbo đảm nhiệm vị trí tổng thống bờ biển Nga trong khoảng thời gian từ năm 2000 cho đến năm 2011. Chính trị gia 76 tuổi trở về nước hồi tháng 6 sau khi được Tòa án Hình sự Quốc tế có trụ sở tại Hà Lan tuyên bố trắng án với các cáo buộc gây nên tội ác chiến tranh trong cuộc nội chiến tại bờ biển Nga năm 2010-2011, khiến hơn 3.000 người chết. Tuy nhiên, ông Gbagbo còn phải đối mặt với mức án 20 năm tù giam được Tòa án bờ biển Nga tuyên hồi tháng 11, 2019 vì tội danh biển thủ ngân sách. Hiện vẫn chưa rõ chính phủ bờ biển Nga có kế hoạch thực thi phán quyết hay sẽ ban lệnh ân xá đối với ông Gbagbo. Hàng chục vận động viên Kazakhstan mới đây đã tham gia cuộc đua Red Bull 400 tại khu liên hợp nhảy trượt tuyết quốc tế Sincar ở Almaty, thành phố lớn nhất nước này vào ngày 17 tháng 10 vừa qua. Đây là giải chạy nước rút 400m lên dốc cao nhất và khắc nghiệt nhất toàn cầu. Đây là cuộc chiến giữa những vận động viên Kazakhstan trên đường đua Red Bull 400m. Nhiệm vụ của họ là phải chạy lên một con dốc trượt tuyết khô được phủ tấm lưới dày thay vì trượt xuống. Red Bull 400 là giải đua thế giới do Red Bull thành lập vào năm 2011 ở các địa điểm khác nhau. Trên trang web chính thức của mình, Red Bull mô tả đây là đường chạy 400m khó khăn nhất hành tinh. Tham gia cuộc đua, các đối thủ từ khắp nơi trên thế giới phải chạy từ dưới đỉnh đồi trượt tuyết và nhảy trượt tuyết, đánh bại tổng cự ly 400m với góc nghiêng tối đa là 37 độ. Quý vị thân mến, buổi lễ trao giải thưởng Earthshot, một giải thưởng về môi trường do Hoàng tử Anh William đề xuất mới đây, đã được tổ chức ở London, Anh hôm 17 tháng 10 vừa qua. Milan và Costa Rica là hai trong số những nơi được vinh danh tại buổi lễ này. Trong số 750 ứng cử viên trên khắp thế giới, Hội đồng giải thưởng Earthshot đã chọn ra những cái tên danh giá cho 5 hạng mục trong lễ trao giải tại London, Anh vào cuối tuần qua. Mỗi giải trị giá 1 triệu bảng Anh, tương đương hơn 1,3 triệu đô la Mỹ. Thành phố Milan của Ý xuất sắc giành giải thưởng xây dựng một thế giới không rác thải nhờ nỗ lực thu mua thực phẩm và phân phát cho những người cần thiết, góp phần chống lãng phí thức ăn. Trong khi đó, giải thưởng bảo vệ và khôi phục thiên nhiên xướng tên đất nước Costa Rica vì chính sách trả công cho những người trồng cây. Khôi phục hệ sinh thái ở hạng mục không khí sạch,
tổ chức Ấn Độ Takacha đã tôn vinh nhờ sáng chế máy cầm tay mang công nghệ biến chất thải nông nghiệp thành phân bón, giúp giảm thiểu lượng khí thải tới 90%. Còn Coral Vita của Bahamas chiến thắng giải thưởng Hồi sinh đại dương với phương pháp nuôi trồng san hô trong bể, giúp san hô lớn nhanh gấp 50 lần. Cuối cùng hạng mục khắc phục khí hậu gọi tên liên minh đến từ Thái Lan, Đức và Ý nhờ công nghệ biến điện tái tạo thành hydro không phát thải. Giải thưởng Earthshot là giải thưởng tôn vinh những nơi tìm ra công nghệ, chính sách mới nhằm giải quyết vấn đề về môi trường. Với vai trò là người sáng lập, Hoàng tử Anh William hy vọng Earthshot sẽ góp phần thúc đẩy công cuộc chống biến đổi khí hậu của thế giới. Giải chạy đua marathon lớn nhất nước Pháp với quãng đường tranh tài gần 42,2 km mới đây đã quay trở lại sau 2 năm phải hủy bỏ vì đại dịch Covid-19. Paris Marathon 2021 diễn ra giữa tiết trời đẹp của Paris, Pháp hôm 17 tháng 10 vừa qua. Theo thống kê, cuộc đua chứng kiến sự tham gia của 60.000 vận động viên cùng tranh tài trên cung đường dài gần 42,2 km, xuất phát từ đại lộ Champs-Élysées nổi tiếng ở thủ đô Paris. Ở nội dung của nam, Elisha Krotik đến từ Kenya xuất sắc giành ngôi vương với thời gian 2 giờ 4 phút 21 giây. Thành tích này cũng đã giúp nam vận động viên 31 tuổi phá đổ kỷ lục cũ của cuộc đua là 2 giờ 5 phút 4 giây. Do huyền thoại người Ethiopia Keneshia Bekele xác lập vào năm 2014, hai vị trí nhì và 3 lần lượt thuộc về Haile Mariam Kiros của Ethiopia và Kipsambur của Kenya. Trong khi đó, thì nội dung dành cho nữ đã chứng kiến màn đua căng thẳng giữa 3 vận động viên dẫn đầu đều đến từ Ethiopia, gồm Titris Menuya và Enanes Dinkesa và Fantu Chima. Quý vị thân mến, hành khách ở các ga tàu điện ngầm ở Paris có thể bỏ qua những người hát trong, dù họ có giọng hát đặc biệt và những giai điệu họ hát có nổi tiếng đến đâu. Tuy nhiên, một buổi biểu diễn như vậy rất được nhiều nhạc sĩ ở Pháp khao khát có được để thúc đẩy sự nghiệp nghệ thuật của họ. Vì tìm được một nơi để tỏa sức biểu diễn tại một trong nhiều nhà ga trong hệ thống giao thông rộng lớn của thành phố, nơi phục vụ hơn 4 triệu hành khách hàng ngày, rõ ràng không phải là một điều đơn giản. Mới đây, nhạc sĩ đồng quê Pháp Philippe Pinot đã đến Paris để thử giọng. Trong hình thì ông đang gảy dây đàn guitar, tìm đúng giai điệu để bắt đầu buổi thử giọng. Trên sân khấu, trước mặt ban giám khảo gồm 10 nhân viên của công ty quản lý giao thông công cộng Paris RATP, công ty điều hành hệ thống tàu điện ngầm của thủ đô, nghệ sĩ 53 tuổi này đang là một trong hơn 1.000 người đang cạnh tranh để lọt vào danh sách 300 người sẽ được biểu diễn tại đây. Ông Pidou nói rằng nếu ban giám khảo chọn ông sẽ sẵn sàng chuyến đến thủ đô từ thành phố Rennes xa xôi nằm ở miền Tây nước Pháp. Khi biểu diễn trong tàu điện ngầm, ở đó không có gian lận, không có mánh lới và không có cạnh tranh. Vì mọi người không đến tàu điện ngầm để nghe nhạc, họ chỉ đang tham gia giao thông và điều đó tạo ra một thách thức không hề nhỏ. Đó là biểu diễn làm sao để thu hút được những người đi tàu. Được thành lập bởi RATP vào năm 1997, chương trình Music in the Metro, nghệ sĩ tàu điện ngầm cho phép các nhạc sĩ chơi nhạc tại các nhà ga của thành phố. Các nhạc sĩ biểu diễn trên tàu điện ngầm thường sẽ không được nhận lương, tuy nhiên họ vẫn có thu nhập nếu như được khách đi tàu tip cho. Một số nghệ sĩ cho biết mỗi ngày họ có thể kiếm được 100 euro. Một số người cũng nhân cơ hội này để bán các đĩa CD của mình để có thêm thu nhập. Trên bãi biển đầy gió và cát được trang trí ngập tràn hoa hồng, Kourtney Kardashian, chị gái Kim, đã được bạn trai, nhạc công Travis Barker cầu hôn. Sau khi những hình ảnh lãng mạn này được công bố trên mạng xã hội, bạn bè người hâm mộ đã gửi lời chúc phúc đến cặp đôi này. Theo nguồn tin tay trống của nhóm Blink-182, Travis Barker đã cầu hôn bạn gái Kourtney Kardashian tại bờ biển Montecito thuộc bang California, Mỹ. Vào buổi hoàng hôn ngày 17 tháng 10, màn cầu hôn lãng mạn này còn được chứng kiến bởi Khloe Kardashian và Tristan Thompson. Một nhân chứng chia sẻ rằng cặp đôi đã trao nhau nụ hôn ngọt ngào giữa khung cảnh đầy nến và hoa hồng nhung được xếp theo hình trái tim. Trong một bài đăng trên mạng xã hội Instagram, ngôi sao truyền hình thực tế 42 tuổi cũng xác nhận thông tin mừng này. Cô chia sẻ hình ảnh ghi lại khoảnh khắc cầu hôn hạnh phúc của mình với dòng nội dung mãi mãi bên nhau, Travis Barker. Kourtney và Travis dính tin đồn hẹn hò vào đầu năm nay sau khi bị giới săn ảnh chụp được cảnh cặp đôi đi ăn tối chung tại một nhà hàng Nhật Bản ở Los Angeles, Mỹ. Kourtney Kardashian được biết đến với Keeping Up with the Kardashians, một chương trình truyền hình thực tế tập trung vào cuộc sống xã hội và đời tư của gia đình nhà Kardashians. Cô từng trải qua mối tình ồn ào với doanh nhân Josh Dietrich. Cả hai có với nhau 3 người con.
Một thông tin thú vị về điện ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thế giới hôm nay. Ngọc Anh xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.